Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với căn bếp của Suki. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn món bánh bông lan với công thức tách lòng, hay còn gọi là gato Hồng Kông. Cốt bánh này giống kiểu bánh chiffon. Ưu điểm là bánh rất mềm, xốp, nhẹ, có thể dùng làm cốt bánh cho các loại bánh kem, bánh sinh nhật, hay cũng rất hợp để làm các loại bánh mà phần cốt bánh chiếm phần lớn, ví dụ như là bánh bông lan trứng muối, bánh phô mai tươi, vân vân. Hoặc kể cả các món bánh mousse, cheesecake đều rất là ngon. Bánh chiffon thông thường được làm vào khuôn lõi giữa để tránh cho hiện tượng xẹp lõm. Vì vậy khi mình làm vào khuôn thường thì sẽ khó hơn một chút. Mình sẽ có nhiều lưu ý để cho bánh không bị xẹp. Video này sẽ hơi chi tiết một chút, mình sẽ chia sẻ tất tần tật các lưu ý trong quá trình làm cùng các nguyên nhân khiến cho bánh xẹp nhé. Giờ mình cùng bắt tay vào làm. Nguyên liệu mình cần như sau. Công thức này sẽ vừa cho khuôn tròn đường kính 16cm, bánh sẽ nở cao đầy khuôn, cao 7,5cm. Tỷ lệ các nguyên liệu cho khuôn kích cỡ khác nhau mình sẽ để trong phần mô tả. Ngoài ra với các khuôn có hình dáng khác nhau hoặc các bạn muốn làm bánh cao hơn hoặc thấp hơn thì các bạn có thể tính nguyên liệu theo video mình đã chia sẻ trên kênh. Mọi người lưu ý là tất cả các nguyên liệu như trứng, sữa, nếu mà mình bảo quản trong tủ lạnh thì cần để hết lạnh về nhiệt độ phòng. Các lưu ý thêm về nguyên liệu mình sẽ chia sẻ trong quá trình làm. Trước khi bắt tay vào làm thì mình sẽ cần làm nóng lò ở 150 độ C. Nếu lò nhà các bạn nóng hơn hoặc kém nóng hơn bình thường thì mình cần điều chỉnh lại cho phù hợp. Chú ý thêm về lò nướng và nướng bánh thì mình sẽ chia sẻ sau. Đầu tiên mình sẽ cân bột. Ta sẽ cần 45g bột mì số 8. Đây là loại bột mì có hàm lượng protein thấp, 8%. Nếu các bạn dùng bột mì số 11, bột mì đa dụng có hàm lượng protein khoảng 10-11% thì mình sẽ dùng 38g bột mì. Tiếp theo là bột ngô. Bánh này thì mình sẽ dùng kết hợp bột mì và bột ngô. Bột mì sẽ đem đến kết cấu cho bánh, còn bột ngô sẽ giúp cho bánh tơi và nhẹ hơn. Mình dùng 30g bột ngô. Đây là nếu mình dùng 45g bột mì số 8. Còn nếu các bạn dùng 38g bột mì đa dụng thì khi này mình sẽ dùng 37g bột ngô. Nếu ai không có bột ngô thì có thể dùng bột mì. Bánh sẽ kém độ nhẹ bằng, nhưng mà nó sẽ vẫn rất mềm, ẩm, xốp. Bù lại thì nó cũng chắc chắn và đỡ xẹp hơn. Mình đã chia sẻ trong video bánh bông lan hấp công thức dùng toàn bộ bột mì, các bạn có thể tham khảo trên kênh. Tiếp theo mình sẽ tách riêng lòng trắng và lòng đỏ của 3 quả trứng lớn. Ta cần dùng trứng lớn cho công thức này. Thiếu một chút trứng thì mình vẫn thành công thôi. Tuy nhiên thì khi mình dùng đủ lượng trứng, bánh sẽ nở xốp hơn và ta sẽ thu được thể tích bánh lớn nhất. Trứng lớn ở đây nghĩa là mỗi lòng đỏ nặng khoảng 18-20g, mỗi lòng trắng sẽ nặng 37-40g. Mình khuyến khích các bạn là mọi người nên cân lòng đỏ và lòng trắng lên để đảm bảo là mình có đủ trứng. Lưu ý tiếp theo đó là các bạn chú ý dùng trứng tươi mới. Trứng cũ thì sẽ khó tách lòng trắng và lòng đỏ hơn. Các bạn có thể thấy là lòng đỏ nó cũng sẽ không tròn mà tương đối bẹt. Nếu mình dùng trứng cũ thì nó sẽ không bông tốt và bánh có thể thấp hơn đáng kể. Mình sẽ đánh tan lòng đỏ trứng. Ở đây thì mình muốn chia sẻ về mùi của trứng. Có khá nhiều bạn phản hồi về mùi tanh của trứng sau khi làm bánh. Không phải chỉ với bánh gato đâu mà còn với các món bánh khác, ví dụ như bánh flan, caramel. Với mình thì mình thấy mùi tanh này ít gặp khi mà dùng trứng gà công nghiệp. Tuy nhiên khi dùng trứng gà ta thì khả năng có mùi sẽ cao hơn. Để khắc phục thì các bạn có thể dùng thêm vani hoặc là đánh lòng đỏ trứng thật kỹ. Có thể dùng máy để đánh ở giai đoạn này, nhưng mà lưu ý là khi đó mình cần rửa sạch que đánh, lau khô sạch sẽ trước khi dùng để đánh lòng trắng trong giai đoạn sau. Sau đó mình cho vào dầu thực vật 36g. Tiếp theo mình cho vào sữa tươi không đường 45g. Tiếp theo thì mình sẽ cho vào bột. Mình cho vào toàn bộ lượng bột ngô trước. Lưu ý khi trộn bột đó là mình không nên trộn bột quá lâu, làm cho bột bị dai. Giống như khi mình nhào bột ý, càng nhào thì bột sẽ càng dai hơn. Với bánh bông lan thì mình không muốn nó dai. Bột dai thì nó sẽ khó trộn với lòng trắng sau này, sẽ làm bánh bị xẹp hơn. Vì bột ngô là loại bột không có gluten hay protein, vậy nên nó sẽ không hề bị dai khi mình trộn quá nhiều đâu. Đó là lý do mình trộn trước để không có bột ngô vón cục. Như vậy sau này mình trộn bột mì sẽ nhanh hơn và không phải trộn quá nhiều.
theo thì mình rây vào bột mì. Nếu khi này mà các bạn thấy hỗn hợp bột bị đặc, nó có thể bị đặc do lòng đỏ trứng hơi nhỏ hoặc là do loại bột mì các bạn dùng hút nước nhiều hơn. Khi này thì mình có thể thêm một chút lòng trắng chưa đánh bông vào trộn cùng, có thể là 10 đến 15 gram thôi, để mình thu được hỗn hợp mịn và có độ chảy nhất định. Như vậy thì sau này trộn lòng trắng đánh bông vào sẽ dễ dàng hơn nhé. Mình để hỗn hợp lòng đỏ qua một bên. Tiếp theo mình sẽ đánh bông lòng trắng. Mình cho vào 1/8 thìa cà phê muối, đánh cho nổi bọt. Sau đó ta cho vào bột cream of tartar 1/4 thìa cà phê. Nguyên liệu này sẽ giúp cho lòng trắng bung tốt và ổn định, không bị xẹp. Nếu các bạn không có thì có thể thay bằng 1/2 thìa cà phê nước cốt chanh hoặc là giấm. Ta tiếp tục đánh bông. Lưu ý khi đánh lòng trắng, đó là que đánh và ô đánh đều cần sạch sẽ, không được dính lòng đỏ hay bất kỳ dầu mỡ gì. Những bạn nào không có máy đánh trứng thì có thể tham khảo cách đánh trứng dùng phới lồng bằng tay, mình đã chia sẻ trên kênh. Khi mình thấy các bọt khí đã nhỏ dần thì mình cho vào từ từ đường. Nếu các bạn dùng để ăn trực tiếp thì mình có thể dùng 65 đến 70 gram đường. Còn nếu mình dùng làm bánh hoặc là các bạn không muốn ăn ngọt nhiều thì có thể dùng 55 đến 60 gram đường. Ta sẽ cho đường vào từng chút một, vừa cho vừa đánh đều. Khi cho hết đường thì mình tiếp tục đánh đến khi lòng trắng bông cứng. Việc đánh lòng trắng này rất quan trọng, mình sẽ cần đánh đến khi lòng trắng bông cứng. Khi nhấc que đánh lên, ta thấy nó kéo theo khá là dẻo, nhưng mà phần lòng trắng hầu như không bị rung rinh. Nếu lòng trắng bị quá mềm do đánh quá ít, hoặc là quá cứng do đánh quá lâu thì sẽ đều dẫn đến việc hỗn hợp bột bánh của mình bị xẹp sau này nhé. Tiếp theo mình sẽ trộn lòng trắng vào hỗn hợp lòng đỏ. Các bạn thấy là lòng trắng mình có thể xúc được thành miếng, không suy xuyển hay bị chảy, nhưng mà nó vẫn khá là mềm. Mình sẽ trộn làm 3 lần theo kiểu hất ngược từ dưới lên. Mọi người cố gắng hất từ dưới đáy âu để nó không còn hỗn hợp lòng đỏ bị sót lại. Lần 1 thì mọi người nên trộn kỹ một chút để hỗn hợp lòng đỏ được đều và lỏng ra. 2 lần sau thì mình có thể trộn nhẹ tay và nhanh hơn.
Khi hỗn hợp đã đều thì mình sẽ ngay lập tức đổ vào khuôn và đem đi nướng. Mình dùng khuôn đáy dời, đường kính 16 cm và lót giấy nến ở đáy khuôn. Ta không chống dính thành khuôn để cho bánh leo. Mình đổ bột thành dòng như thế này là cách để cho các bọt khí to trong bột bị vỡ bớt. Với những bạn nào làm lần đầu thì mình có thể không chống dính đáy khuôn. Như vậy thì nó sẽ có một phần nhỏ nào đó giúp cho bánh của mình đỡ bị lõm đáy. Tuy nhiên thì các bạn lưu ý là việc hỗ trợ này khá nhỏ. Nếu bánh có khả năng xẹp thì nó sẽ vẫn xẹp thôi. Không lõm đáy thì nó sẽ lõm mặt hoặc là thắt eo. Lót giấy đáy khuôn thì có ưu điểm là mình sẽ lấy bánh ra nhanh và dễ dàng hơn. Ta sẽ có đáy bánh tương đối bằng phẳng, không bị sứt sẹo như khi mình dùng dao lách vào để lấy bánh ra. Bột bánh mình đổ vào sẽ cao khoảng nhỉnh hơn một nửa khuôn một chút thôi. Khi các bạn làm với các khuôn khác nhau ấy, mình luôn cố gắng không đổ bột quá nhiều. Vì khi mình đổ bột quá nhiều, bánh nở trong lò sẽ không có đủ chiều cao thành khuôn để bám vào. Thay vào đó nó sẽ vòng cao và như vậy thì bánh rất dễ bị nứt và có khả năng bị xẹp khi ra khỏi lò. Còn nếu các bạn đổ bột ít hơn thì tất nhiên là không sao. Thường thì khi mà mình dùng để làm bánh mousse chẳng hạn, mình chỉ cần 2 lát bánh thôi, vì thế mình sẽ làm bánh thấp hơn. Mình sẽ dùng một que tre này, mình đưa nhẹ tay từ trong ra ngoài. Như vậy mặt bánh sẽ bằng phẳng và mình cũng làm vỡ bớt các bọt khí to. Các bạn cũng có thể đập khuôn xuống mặt bàn một chút với mục đích tương tự. Ta sẽ ngay lập tức cho bánh vào lò nướng. Ta sẽ nướng bánh trong vòng 50 đến 60 phút. Đến lúc này khi mà các bạn đã làm đúng tất cả các bước trước đó thì bước nướng bánh sẽ là bước rất quan trọng để cho ra thành phẩm ngon và đẹp. Bước này phụ thuộc rất nhiều vào lò nướng của từng người vì nhiệt của các lò có thể khác nhau. Không ai khác mà các bạn chính là những người hiểu lò của mình nhất. Sau đây mình sẽ chia sẻ một vài nguyên nhân có thể làm bánh xẹp và cách khắc phục. Các bạn chú ý, đây là nguyên nhân khi nướng, nghĩa là khi các bạn đã có tất cả các bước trước đã làm ổn rồi. Về kiến thức chung, bánh bị xẹp là do bên trong bánh chưa được làm chín hoàn toàn hay là làm chín đúng cách, kết cấu bánh không đủ vững vàng, làm cho hơi ẩm bên trong bánh khi để nguội có thể kéo bánh xẹp lại. Nguyên nhân thứ nhất là nướng nhiệt độ quá thấp hoặc là nướng không đủ thời gian. Đặc điểm nhận dạng của lỗi này đầu tiên đó là bánh phải xẹp đã, có thể lõm đáy, lõm mặt hoặc là thắt eo. Khi bánh bị xẹp thì mình sẽ xem các đặc điểm đi kèm. Với nguyên nhân này thì đó là phần thành bánh và đáy bánh màu nhạt, bánh sờ thấy ướt nhiều. Khi nguội thì mình sờ mặt bánh hay kể cả thành bánh và đáy bánh thì sẽ thấy dinh dính, ướt. Lỗi này thì ta sẽ khắc phục bằng cách là nướng đúng nhiệt độ 150 đến 160 độ C và nướng đủ thời gian. Mình nướng bánh lớn hơn thì thời gian nướng cũng cần tăng lên một chút. Nhiều bạn hay sợ mặt bánh bị nứt nên hay giảm nhiệt độ để nướng bánh. Tất nhiên là nếu bánh vững chãi không xẹp lõm thì không sao, nhưng mà nếu bánh xẹp thì chắc chắn mình cần tăng nhiệt độ. Vì ngoại hình đâu phải quá quan trọng đâu các bạn. Bánh nứt thì mình vẫn có thể gọt đi được, còn xẹp thì hoàn toàn không dùng được rồi. Tuy nhiên ta vẫn có cách để tránh cho bánh bị nứt, mình sẽ chia sẻ kèm với nguyên nhân thứ hai. Nguyên nhân thứ hai khiến cho bánh bị xẹp đó là do bánh được nướng quá nhanh, do nhiệt độ cao hay là do gần nguồn nhiệt. Đặc điểm nhận dạng của lỗi này, thứ nhất tất nhiên vẫn là bánh xẹp, đi kèm theo đó là phần vỏ bánh màu nâu đậm, có thể khô và hơi dày. Đặc điểm nữa của bánh bị nướng quá nhanh đó là khi các bạn quan sát bánh nở trong lò, chỉ khoảng 15 phút đầu thôi là có khi bánh đã nở đầy khuôn rồi, nhưng mà càng nướng thì nó sẽ càng xẹp bớt lại. Khi bánh bị làm chín quá nhanh thì bánh nở quá lớn, trong khi kết cấu bánh sẽ không chín kịp, không đủ vững chãi, dẫn đến bánh bị xẹp. Ngoài ra lớp vỏ bánh dày bên ngoài sẽ cản trở quá trình thoát hơi nước và làm chín của ruột bánh. Vì vậy bánh bị lỗi này thì thường sẽ bị xẹp khá là nhiều hơn nguyên nhân thứ nhất. Để khắc phục thì đầu tiên mình sẽ cần lưu ý dùng khuôn sáng màu, các khuôn tối màu ấy sẽ hấp thụ nhiệt rất nhanh. Thứ hai là các bạn có thể giảm nhiệt nhưng mà không nên giảm quá nhiều, vì như vậy thì mình sẽ quay lại với lỗi một. Một cách khác là các bạn có thể dùng giấy bạc để che mặt bánh nếu mà nhiệt trên quá cao và che đáy bánh nếu mà nhiệt dưới quá cao. Ví dụ như mình có thể uốn giấy bạc thành kết cấu vòm che bánh như thế này. Như vậy thì nhiệt truyền đến bánh sẽ không đến một cách trực tiếp mà nó đã bị bẻ cong đi, giúp cho bánh chín từ từ và ổn định hơn. Lò của mình thì nhiệt truyền đến bánh cũng khá mạnh, vậy nên mình đã dùng cách này để cho bánh không bị nứt mặt. Mình để như vậy khoảng 30 đến 40 phút đầu, thì khi bánh nở đầy khuôn được một lúc thì mình nhanh tay mở lò và lấy giấy bạc ra để cho bánh được vàng và vững chãi. Thao tác làm cần rất là nhanh để cho nhiệt trong lò không bị ảnh hưởng quá nhiều nhé.
Khi bánh đã chín thì mình sẽ để bánh trong lò đã tắt khoảng 3 phút. Sau đó mình sẽ lấy bánh ra và ngay lập tức thả bánh rơi tự do từ độ cao 50 đến 60 cm xuống đất hay xuống mặt bàn. Việc thả rơi này thực sự có ích và mình khuyến khích các bạn nên làm vì nó giúp cho không khí nóng trong ruột bánh được thoát ra một cách nhanh chóng và thay vào đó là không khí nguội mát bên ngoài, giúp cho bánh không bị xẹp một chút nào luôn, và dù chỉ là xẹp rất nhẹ cũng không hề có luôn. Sau đó nếu khuôn còn nóng rất nhiều thì các bạn có thể úp khuôn xuống rack để khoảng 10 phút gì đó cho nó nguội bớt rồi lấy bánh ra. Thường thì mình sẽ làm như vậy, nhưng mà hôm nay thì mình không thích mặt bánh nó có các lằn do rack ấy, thế nên mình sẽ lấy bánh ra luôn, sẽ hơi nóng một chút đó các bạn. Các bạn cũng không nên để bánh quá lâu trong khuôn, đặc biệt nếu các bạn không lót giấy đáy khuôn, hơi nước đọng lại thì sẽ làm ướt đáy bánh nhé. Mình sẽ để bánh trên rack như vậy đến khi nguội hẳn. Các phần rìa nâu của bánh nếu không thích thì các bạn có thể cạo bớt, cũng không có quan trọng. Bánh các bạn có thể bảo quản trong tủ lạnh ngăn mát trong khoảng 1 tuần. Mình nhớ bọc hay đậy kín để cho bánh không bị khô. So với công thức bánh gato đánh trứng nguyên quả thì món bánh này phần nào sẽ ẩm hơn, nhưng mà công thức đánh nguyên quả thì sẽ dễ làm và khó bị xẹp hơn. Vậy là giờ các bạn có thêm một công thức cốt bánh để lựa chọn rồi nhé. Nếu các bạn thấy video này hữu ích thì hãy nhấn nút like để ủng hộ mình và chia sẻ cho bạn bè cùng biết nha. Nhớ đăng ký cho mình nữa. Hẹn các bạn trong video tới.